Có một thứ mà không ăn được, không uống được nhưng rất nóng. Câu chuyện nóng nhất với chúng ta hàng ngày là cái bảng điện tử ở các cây xăng. Chúng ta dắt xe máy ra đổ đầy bình xăng, hay là đánh cái ô tô của mình ra đổ bình xăng, hoặc là các bác tài xế đánh con xe vào trạm để bơm xăng. Chắc hẳn đều có chung một cảm giác là ví tiền của mình đang bị pressing nghẹt thở. Mỗi lần giá xăng dầu tăng sốc, nguyên nhân gốc rễ thì chúng ta xem thời sự cũng lờ mờ đoán ra rồi. Đó là tình hình chiến sự căng thẳng ở Trung Đông, cụ thể ở đây là Mỹ, Israel và Iran. Nhưng tại sao những ông lớn ở tít cái vùng sa mạc Trung Đông xa xôi đánh nhau mà sáng nay bát phở, cốc cà phê hay bình xăng của anh em chúng ta Việt Nam lại lập tức bị biến động? Tại sao chiến sự Iran ảnh hưởng tới giá xăng dầu thế giới và cả giá xăng dầu Việt Nam? Chúng ta hãy tưởng tượng thế giới năng lượng của chúng ta giống như một giải đấu khốc liệt và khu vực Trung Đông chính là sân vận động quốc gia nơi diễn ra những trận cầu quyết định tất cả. Ở chảo lửa Trung Đông có một khu vực nhỏ bé nhưng mang ý nghĩa định đoạt cả cuộc chơi, đó là eo biển Hormuz. Chúng ta cứ hình dung như thế này, eo biển Hormuz giống hệt như khu vực vòng cấm địa. Khu vực này mang tính sống còn, chật chội, áp lực rất lớn và hoàn toàn không có lối đi nào khác để thay thế nếu muốn phát triển bóng lên. Thì xăng dầu nó cũng như vậy. Về mặt địa hình thực tế, eo biển này nằm ngay sát sườn Iran, nối liền Vịnh Ba Tư với Đại dương bao la. Chỗ hẹp nhất của nó chỉ rộng vỏn vẹn đâu đó khoảng 33 km, nhưng hai luồng tàu chạy, tức là một chiều đi và một chiều về, mỗi bên chỉ rộng đúng 3 km. Thế nhưng, nó lại là con đường thủy độc đạo duy nhất để những ông trùm xuất khẩu dầu mỏ như là Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Kuwait hay là Iraq có thể đưa hàng ra thị trường quốc tế. Mỗi ngày có tới hơn 20% lượng dầu mỏ tiêu thụ của cả nhân loại, tương đương với khoảng hơn 20 triệu thùng dầu, bắt buộc phải đi qua cái nút thắt cổ chai này. Giống như phát triển bóng lên từ vòng cấm địa, mà bây giờ muốn chặn thì cứ chặn từ những vị trí truyền bóng lên là được. Khối lượng khổng lồ này thì tất nhiên không chở bằng thuyền ghe bình thường mà phải bắt buộc nằm gọn trong bụng những chiếc siêu tàu container chở dầu, to như những tòa nhà chọc trời bơi ở trên mặt biển. Chúng lừng lững như những tòa nhà chọc trời bơi ở trên biển, lừng lững mang vác hàng trăm triệu đô la, di chuyển dưới sự giám sát rất sát sao. Các căn cứ quân sự, tên lửa phòng thủ bờ biển và rất nhiều xuồng cao tốc vũ trang luôn túc trực ngay đó. Chỉ cần một biến cố nhỏ, một động thái rút thẻ đỏ ra lệnh phong tỏa, vung vãi một vài quả thủy lôi chèn ép đường đi, thì lập tức hàng chục triệu thùng dầu kia sẽ bị mắc kẹt cứng ở trong Vịnh Ba Tư. Không có hàng thoát ra khỏi eo biển, các nhà máy khổng lồ ở châu Á, châu Âu sẽ đói năng lượng tức thì và cả nền kinh tế toàn cầu sẽ ngay lập tức đối mặt với một cú sốc đình trệ, y như một tiền đạo bị đốn ngã tàn bạo ngay trong vòng cấm địa. Khi tiếng súng nổ ra giữa Mỹ, Israel và Iran, điều mà cả thế giới khiếp sợ nhất không phải là việc bên nào tiêu hao bao nhiêu vũ khí, mà là việc Iran phong tỏa eo biển Hormuz. Chỉ cần một vài quả thủy lôi hay các tàu cao tốc vũ trang lượn lờ đe dọa, thì không một hãng vận tải nào dám cho chiếc tàu trị giá hàng trăm triệu đô của mình chở theo hàng trăm triệu đô tiền dầu đi qua đó. Đường huyết mạch này bị bóp nghẹt, dòng chảy năng lượng thế giới đứt gãy ngay lập tức. Và bạn biết rồi đấy, dầu mỏ là máu của nền kinh tế. Máy bay, tàu bè, nhà máy, xí nghiệp, các phương tiện đi lại, tất cả đều phải uống xăng uống dầu để chạy. Không có bất kỳ nguồn cung dự phòng nào trên thế giới hiện nay đủ sức để bù đắp cho một lỗ hổng khổng lồ nếu eo biển Hormuz bị khóa chặt. Thêm vào đó, bản thân Iran lại là một người lão luyện ở trong làng bơm dầu. Khi bom đạn rơi xuống lãnh thổ của họ, rủi ro các giếng dầu, nhà máy lọc dầu hay bến cảng xuất khẩu bị san phẳng là hoàn toàn hiện hữu. Thế giới cũng vậy, khi một nguồn cung lớn như Iran đột ngột bốc hơi khỏi thị trường, cán cân cung cầu lập tức bị xé toạc. Cầu thì vẫn cứ cao bởi vì các phương tiện vẫn cần xăng dầu để mà vận hành. Nhưng mà cung thì lại không đáp ứng đủ. Và thế là điều gì đến cũng phải đến. Quy luật kinh tế đã xuất hiện, giá cả được đẩy cao đến tận mây xanh. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở những thùng dầu. Trên thị trường tài chính toàn cầu, người ta giao dịch dầu giấy, tức là các hợp đồng tương lai, nhanh hơn rất nhiều so với tốc độ di chuyển của những chiếc tàu viễn dương. Những tay chơi lão làng và sành sỏi ở trên các sàn giao dịch tại London hay New York đánh hơi thấy mùi thuốc súng là ngay lập tức kích hoạt tâm lý đám đông, tạo ra những cơn hoảng loạn thực sự. Các quỹ đầu tư khổng lồ sẽ lao vào mua khống, chốt giá liên tục để phòng ngừa rủi ro hụt hàng ở trong tương lai. Tâm lý mua ngày hôm nay kẻo mai không có hàng mà mua, hoặc mua với giá cắt cổ này tạo ra một hiệu ứng cực kỳ khủng khiếp. Nó giống như việc chúng ta đi siêu thị, nghe tin sắp giãn cách xã hội, thế là xô nhau đi mua mì tôm. Dù kho hàng vẫn còn, nhưng tâm lý tranh cướp đã đẩy giá hàng lên một mặt bằng mới. Đó là lý do vì sao chiến sự ở tít Trung Đông mà bảng điện tử ở phố Wall lại chớp đỏ rực và giá dầu thô vọt lên những đỉnh cao mới một cách chóng mặt.
Đến đây chắc chắn sẽ có nhiều người đặt câu hỏi. Khoan đã, Việt Nam mình, nước mình cũng có mỏ dầu, có giàn khoan ngoài biển cơ mà. Nước mình cũng tự hào có 2 nhà máy lọc dầu lớn là Nghi Sơn và Dung Quất. Vậy tại sao mình phải quan tâm tới việc mấy ông nước ngoài đánh nhau để rồi cho giá xăng dầu trong nước nhảy múa? Một câu hỏi rất hay nhưng cũng rất dễ hiểu như thế này. Thế giới này là một cái bình thông nhau khổng lồ và thị trường xăng dầu Việt Nam cũng thông với thị trường xăng dầu toàn cầu. Đúng là 2 nhà máy lọc dầu Nghi Sơn và Dung Quất của chúng ta đang hoạt động miệt mài, đáp ứng được khoảng 70% nhu cầu xăng dầu thành phẩm cho cả nước. Tuy nhiên, nguyên liệu đầu vào để 2 nhà máy này hoạt động, tức là dầu thô chưa qua tinh chế, thì chúng ta lại phải đi nhập khẩu từ nước ngoài. Các nhà máy này được thiết kế theo những công nghệ đặc thù, chỉ xử lý được một số loại dầu thô nhất định, phần lớn đến từ khu vực Trung Đông. Thế nên khi giá dầu thô trên thị trường chuyển nhượng toàn cầu tăng vọt, các doanh nghiệp đầu mối của nước ta buộc phải móc hầu bao nhiều hơn, trả một mức giá đắt đỏ hơn để gom tiền và mang hàng về. Chúng ta không thể nói với các nhà cung cấp quốc tế rằng hãy bán rẻ cho tôi đi vì tôi là người Việt Nam được. Chơi chung một sân chơi toàn cầu thì phải chịu chung luật giá của toàn cầu. Chưa hết, chiến sự nổ ra không chỉ làm giá gốc của từng giọt dầu tăng mà nó còn kéo theo một loạt những chi phí ăn theo phình to. Tàu bè đi lại các vùng biển nguy hiểm thì các hãng bảo hiểm hàng hải họ cũng phải tăng cước. Họ ngay lập tức đẩy phí bảo hiểm rủi ro chiến tranh lên mức cao ngất ngưỡng. Cước vận tải biển cũng đội giá phi mã vì các thuyền trưởng phải chọn những lộ trình đi vòng vèo để tránh tên lửa, tốn thêm thời gian, thêm tiền lương cho thủy thủ và thêm tiền nhiên liệu trên chính cái tàu vận chuyển. Tất tần tật những chi phí khổng lồ từ bảo hiểm, cước tàu, bến bãi ấy cuối cùng sẽ được cộng dồn vào giá vốn của từng lít xăng, lít dầu khi cập cảng Việt Nam. Vậy tại sao Việt Nam lại phải tăng theo? Tất nhiên, chúng ta ai cũng muốn người dân được thoải mái và tăng không phải để làm khó người dân. Hãy đặt mình vào vị trí của một doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu xăng dầu. Nếu họ phải sang nước ngoài mua một lít xăng với giá X chẳng hạn, bây giờ lại bán với giá thấp hơn giá X thì chắc chắn là lỗ. Lỗ 1-2 ngày thì gồng được, chứ lỗ hàng trăm tỷ mỗi ngày thì chỉ có nước phá sản. Hậu quả tất yếu đó là họ sẽ dừng nhập hàng và có cơ sở lấy cớ là bảo trì, đóng cửa hay là găm hàng, bởi vì tàu thuyền không ra khơi mua xăng dầu nữa, càng mua càng lỗ. Khi đó, chuỗi cung ứng năng lượng thiết yếu của đất nước sẽ bị đứt gãy. Có tiền cũng không mua được xăng để chạy xe máy đi làm, để xe tải chở hàng hóa, để gạo rau vào thành phố. Đó là thảm họa thực sự. Vì vậy, việc nhà nước bấm nút tăng giá bán lẻ xăng dầu theo từng nhịp đập của thế giới là một liều thuốc đắng nhưng bắt buộc phải uống. Nó đảm bảo các doanh nghiệp xăng dầu vẫn duy trì được biên độ lợi nhuận tối thiểu. Từ đó, họ mới có động lực tiếp tục ra khơi gom hàng, đảm bảo nguồn cung liên tục, không bị đứt đoạn cho nền kinh tế trong nước. Ngay cả việc sử dụng quỹ bình ổn lúc này cũng được cân nhắc, bởi vì dùng cái quỹ nhỏ bé để đỡ lại một cơn bão giá toàn cầu thì chẳng khác gì lấy một cốc nước đi dập một đám cháy rừng, vừa tốn kém lại vừa cạn kiệt đạn dược trong những ngày gian khó phía trước. Tóm lại, qua câu chuyện này, chúng ta thấy rõ một điều: sống trong một thế giới siêu kết nối, một cái vỗ cánh bướm bướm nhỏ ở eo biển Hormuz hoàn toàn có thể tạo ra một cơn cuồng phong lật tung bảng giá xăng dầu ở những trạm xăng trên toàn cầu, và giá xăng dầu ở Việt Nam tăng cũng là điều tất yếu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ, cũng như đóng góp những ý kiến để mình thực hiện ở trong tương lai. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.